Đây, mình đang vừa mới xuất cảnh ra khỏi Việt Nam. Hiện tại mình đang đứng ngay cột mốc. Chủ yếu của nó cũng ở hai bên đường. Bên này họ có bán cái dừa này, dừa có mùi lá nếp ấy. Kìa, cho chanh giả tay. Đây, đi ra đi vô là thêm một phần nữa. Hey, chào mọi người. Hôm nay tụi mình có chuyến đi ra Móng Cái với xe Trung Quốc nha. Bây giờ hiện tại tụi mình đang đợi xe khách. Xe khách có nhờ người thân đặt giùm rồi. Chiếc này xe limousine ha. Hiện tại mình đang ngay trước đường Lê Thanh Nghị, Cẩm Phả. Thì đường này là ta sẽ đi thẳng lên trên Móng Cái. Hôm nay cũng khá mát mẻ. Hiện tại là 19 độ. Sáng hôm nay là 19 độ. Đó mà ngủ không được. Nó lạ ở chỗ. Lạnh nữa. Quá lạnh luôn á. Mở cửa cái nha. Mà kéo cái. Dạ. Bắc Liên đúng không? Dạ. Mình sẽ đồ. Dạ rồi. Cái này xe limousine hả? Rồi, tôi có ngồi đằng trước nha. Rồi. Rồi. Đây. Xe chống chạy. Hình như này xe chở hàng chứ không phải xe limousine. Như hoàn toàn chống chạy. Không, xe chở hàng mà. Xe chở hàng đó sao ta? Đó. Ủa người quen đặt chồng mình thấy mình giống bao lên chiếc xe này. Chắc hai xe đi hàng ra ngoài 4 cái á. Rồi đặt trong đi dầm ké ra. Để mình sao vậy? Dạ. Rồi. Thực ra lúc này tụi mình cũng còn hoang mang lắm. Không biết có lên đúng xe không nữa. Giờ đang trên đường đi Móng Cái. Từ Cẩm Phả đi đến cửa khẩu Móng Cái, nếu đi theo đường cao tốc Vân Đồn Móng Cái sẽ mất 1 tiếng 40 phút với đoạn đường là 124 km. Nhưng đa phần xe khách sẽ không đi đoạn đường trên mà họ sẽ vòng đường trong đón khách cho đủ ghế, thường sẽ mất nhiều thời gian hơn. Và không biết phải nói là may mắn hay sao, xe mình lại là xe lấy hẹn, chạy thẳng một đường ra tới cửa khẩu luôn. Bác trai và bác gái là người quen của người thân mình ở Quảng Ninh, cho tụi mình đi ké. Hai bác rất là dễ thương, thấy mình là dân miền Nam nên hỏi thăm rất nhiều. Và hỏi sao tụi mình không đi những thành phố lớn để chơi, đi Đông Hưng làm gì, ở đó không có gì để chơi hết á. Thực ra tụi mình thích được trải nghiệm mọi thứ trên đời này, và đây cũng là lần đầu tiên tụi mình đi Trung Quốc bằng đường bộ. Dạ. Đây cửa khẩu đây, cháu xuống đây. Đây. Đây, mình được đi ké xe. Nghĩ tụi mình đã có mặt tại cửa khẩu quốc tế Móng Cái nha. Tầm 10 giờ mình sẽ sang bên đó. 7 giờ mình đi xe. Thì nãy hai bác đó là cho mình đi nhờ, không tốn phí. Hai bác dễ thương hơn cho mình đi nhờ luôn. Hai bác đó là đi hàng, xong rồi sẵn cho mình đi nhờ lên ra đây. Nếu các bạn mà bây giờ nếu mà muốn đi từ, mình không rõ từ Cẩm Phả, nhưng mà bây giờ xe từ đa phần là có xe từ Hải Phòng nó sẽ chạy thẳng đến đây luôn. Xe khách. Thấy có nhiều chuyến lắm nha, từ Hà Nội rồi từ Không. Đà Nẵng nữa. Người nhà mình ở ngoài đây nói là rất là nhiều chuyến từ Hải Phòng, Hà Nội đi ra đây. Nên
Nếu mà mấy bạn có từ đó ra đây á, thì cũng không có cần phải lo. Đó, còn mình tại do mình ở Cẩm Phả mình đi ra đây á, mình không biết đường đi nên thôi cái người nhà mình giúp nhờ cái hai bác này giúp để cho đi ra đây. Đó, hai bác đó đi hàng. Kiếm gì ăn chứ đi. Ờ. Đói bụng. Menu đồ ăn đây thì cứ phần nào có 50 hết. Bún bò, phở gà, phở bò tái, tất cả đều 50. Đây tụi mình đang có sổ thông hành rồi đây. Đã là bây giờ mình vô phòng chờ. Chờ cái bạn hướng dẫn viên tới. Thì lúc đầu là tụi mình định đi tự túc, nhưng mà bây giờ người ta có cái chính sách mới á, nên người ta không cho mình đi tự túc nữa. Bắt buộc một là mình phải có người bảo lãnh từ bên Trung Quốc, hai á, là mình phải đi theo tour và có hướng dẫn viên đi theo, nhưng mà mình đi tour lẻ chỉ có hai vợ chồng thôi. Đó, mình sẽ nhờ một bạn hướng dẫn viên, có nghĩa là đây giống như một công ty để bảo lãnh mình đi sang bên đó vậy đó. Rất là đông. Người dân biên giới hai nước qua lại rất là đông nha. Người bên đó thì qua đây du lịch, còn người mình thì qua đó lấy hàng. Mình đang đứng ở phòng chờ nè, để chờ nè. Các bạn muốn đi thì cũng nên làm dịch vụ cũng được, nó sẽ đỡ mất thời gian hơn. Bạn gửi thông tin hết cho người ta thì tới cái ngày đi bạn chỉ tới đây là khoảng tầm 8 giờ là bạn có thể xuất cảnh rồi. Còn như mình á, do mình đi cũng gấp, quyết định gấp á, nên mình gửi thông tin từ hôm qua, xong rồi sáng nay 8 giờ người ta bắt đầu mới làm việc thì người ta ký, thì 10 giờ hơn mình mới có thể sang cửa khẩu. Đây, đông lắm. Như mấy người này, mấy người Trung Quốc tao quay về. Đây, điện trước nè. Đang vừa mới xuất cảnh ra khỏi Việt Nam, đang đứng ngay cột mốc lãnh thổ Việt Nam. Bên kia là Trung Quốc nha. Đó, bên kia Trung Quốc. Qua cái cầu này sẽ là đi sang Trung Quốc. Đi qua cầu này sẽ là nhập cảnh. Đường này giống đường chợ vậy. Mọi người đóng hàng ở đây luôn. Thuận ơi! Ra đây xong chưa? Hơi ồn ào. Này. Mình sẽ đi qua cái cầu này để đi vào bên phía hải quan của Trung Quốc. Đây là đóng hàng, trời, đóng hàng giữa đường ấy luôn. Giữa cầu chứ, giữa cầu. Đây. Sao mình nè. Bên đằng xa đây cũng này như đang tao đang mở cái hội chợ phía dưới. Mình mới tham quan xong mới ra khỏi được cái phòng nhập cảnh của Trung Quốc. Dạ mình mới bị giữ lại. Không biết mặt có giống ai không? Bị giữ lại lâu rồi, nãy giờ 10 phút á. Không, nó đang làm cho mấy người kia nữa. Đông quá, đông. Mấy người nữa, nó người ta kiểm tra cái hình, cái thẻ của mình đó. Hay thông tin gì đó. Thịt nó bộ 120 đó. Rồi. Rồi đó, mình đang ở Trung Quốc rồi đó. Không có xe điện. Hầu như xe điện không á. Vậy là Vậy là nếu mà đa phần cái cửa hàng ở đây là chắc cũng người Việt mình qua làm ha. Vâng, người Việt mình nghĩ là biết tiếng Trung ấy. Dạ. Thì sẽ sang đây làm thuê. Bên được cho họ á, bên được. Đi xuống nhỏ. Ok.
chó nè. Yeah, đây có bán cơm chó nè. Yeah, cái gì? Ở đây thuê gian hàng cũng hơi rẻ. Ở trong những cái khu này này thì họ thuê kho để ở thuê kho rẻ. Có 500 thuê kho để một tháng thôi. 500.000 một tháng. Ừ. Tiền Việt á ha. Ừ. Ở bên này chung cư họ xây lên rất là nhiều luôn nhưng mà không có người mua. À, có nghĩa là hầu như là ta sẽ xây ở đây người ta làm kho thôi. Làm kho. Thuê để làm kho. Ở những cái chỗ khác cũng là xây cho người ở nhưng mà nghĩ là dân số đây còn cũng ít đấy. Còn ta bao á. Đây quanh đây thì toàn kho ta bao này. Ta bao đấy. Tất cả họ đấy trên ta bao. Cái khu này là kho của Tà Bao. Chỗ này chú thấy để cải thiện. À nè, cái xe điện, xe hơi điện kìa. Đấy. Đây ta bán thớt ha. Khu này cũng là những khu chung cư đó, mà cổ hơn nữa. À. Các anh xem review mọi người biết đây là đường Quế Châu. Tên chung là Quế Châu luôn ấy. À. Thì thường là buổi tối là sẽ có những cái chương trình ăn vặt ở đây này, rồi mua sắm thứ đây là trung tâm. Đấy, chị có mua quần áo thì chủ yếu quần áo nữ ở hai bên đường này nhiều. Đấy có cái tiệm bánh solo nổi tiếng ngày xưa này, bánh tươi ấy. Đẹp, cái bánh dưa luôn. Ở bên này có những cái xe xanh xanh kia, xe điện công cộng này. Thì mình có WeChat, có liên kết với ngân hàng này, các mã này. À. À, những chiếc này là xe điện hết rồi. À. Không có buôn mà. À, xanh lá hả? Xanh lá là xe điện. Xanh dương là xe nếu mà bạn nãy tụi mình đang ở đây, phòng vệ sinh cũng khá là xinh. Đây, cửa kiến luôn. Nói chung khách sạn này cũng khá là ổn, đẹp. View nhìn ra ngoài đẹp chứ. View này nhìn ra chợ nha. Chợ buôn bán quần áo. Trời, thấy ai không? Cổ Thiên Lạc. Có chữ Việt luôn nha, chợ buôn bán quần áo. Đây là cái khu chợ bán buôn, nghe bán sỉ ha. Bán sỉ hả? Không biết phải bán sỉ không? Hồi nãy nghe bạn kia nói là bán sỉ. Mua một cái cũng là Giá bán luôn. giá bán buôn. Giá bán buôn. Mua một cái cũng là giá bán buôn.
này vừa có cái mùi lá nếp ấy. Mùi lá nếp. Như nào nhưng mà thơm lắm. Mình đứng đây chụp vài bức ảnh kỷ niệm này. Dạ. Dạ, chở này đa phần là người Việt hết. Vâng. Hết toàn bộ người Việt. Toàn là người Việt sao làm thuê thôi. Đây cái hàng sau. Thuốc lá lẻ là người Việt Nam. Ôi là với là người ta hầu như là người ta ngày nào ta cũng sang đây làm xong rồi đi về. Ở đây ấy, là cái sổ kể cả sổ của mọi người đi du lịch ấy, là có thể đi tối đa được 3 ngày. Thì ví dụ họ có thể thuê nhà bên này ở này, cứ 3 ngày là họ phải về từ cửa khẩu Việt Nam. Dù chỉ là một thành phố nhỏ giáp với biên giới, nhưng thành phố Đông Hưng có cơ sở vật chất và hệ thống giao thông công cộng rất là tốt. Phương tiện lưu thông không quá đông đúc, các điểm tham quan thì nằm gần nhau. Mình để ý ở đây người ta tham gia giao thông rất là có ý thức. Xe lớn luôn chủ động nhường xe nhỏ và người đi bộ. Chỉ cần thấy bảng đi qua đường, ở xa người ta đã chủ động chạy chậm và dừng lại rồi. Công viên hữu nghị nhân dân Trung Việt. Sau mình nó sẽ có một cái bảng ghi tên của mấy liệt sĩ cách mạng của cả Việt Nam và Trung Quốc luôn nha. Có ghi ngày mất, tên, ngày mất và đơn vị công tác luôn. Đấy. Còn bên Trung thì chỉ ghi tên thôi, nhiều, rất là nhiều. Để công viên hữu nghị Việt Trung. Hiện tụi mình đang có mặt ở phố Tây của thành phố Đông Hưng nha. Đấy. Sao mình nó ảm đạm lắm. Sau dịch là bắt đầu nó cũng đã nhiều nơi người ta cũng rút bớt rồi đó. Hàng quán cũng đóng bớt. Nhưng mà nghe nói đang sửa sang lại. Ngày nãy giờ mình đi vòng vòng mà thấy đây người ta sửa sang, bắt đầu sửa sang nhiều lắm. Có thể là người ta chuẩn bị cho trước Tết. Ở đây có một quán cà phê. Cũng có vài người uống thôi. Thời tiết giờ này đang lạnh á, có thể tối nay nó xuống tầm 17-18 độ. Nên nhiều người ta cũng lười biết ra đường hay sao. Tại mình đi hôm nay phải là ngày mùa du lịch nữa nên khách khá là vắng. Mình đi xuống đây nè. Hôm nay thứ hai đầu tuần nữa. Nếu mà khách đông mà chắc phải rơi vào thứ bảy chủ nhật. Nên cô đến nếu mà mình tiện mình có thể đi một cái làng nhỏ, một cái làng Trước Sơn. Cái làng đó là khu của người Kinh sống. Mình thử ghé đó xem sao. Đây nè, cũng có nhiều bạn người Việt đến đây chụp ảnh check in đó. Bên đó có một đài. Bên đây có một đoàn. Đó, người ta đang sửa sang như vậy.
nhiều lắm, dòng dọc đó là đang sửa lại mà hình như không có ai mướn hay sao. Đây, nó ẩm đạm lắm. Bạn hướng dẫn viên thì nói là trước dịch thì còn được, trước dịch nó cho mình đi tự túc, mà sau dịch thì bắt đầu nó làm tour, và bên Trung Quốc không có cho mình đi tự túc ở đây nữa, phải làm sổ thông hành theo đoàn mới đi qua đây được. Đúng không? Nó cũ vậy. Nãy mình nói chuyện với cái cô Hoa Kiều, cái cô mà ở cái miếu Quan Đế đó, thì năm chín mấy là cô ấy, cô đó quay về lại Trung Quốc, kêu lại gì ta, kiểu như là mình giống như về nước vậy đó, mình không nhớ cái từ đó gọi là cái gì, thì là cả gia đình về luôn, về lại đây, nhưng mà cũng sống ở khu vực đông hơn này thôi, giáp biên giới Việt Nam thôi. Nhưng mà có nói ở đây cũng vậy, là kinh tế ở đây vùng ven á, người ta cũng khó kiếm ăn lắm. Lẩu sườn bò hầm Y chang cái lẩu collagen em ở cái Hồng Đào hay đi lao nữa. Phải thơm ghê. Đói đói thì hấp dẫn. Chưa không ăn không, dạng bụng. Đấy, ăn như vậy thì tối mình có đi ăn vặt thêm nữa. Là thường thường ở đây mình chỉ có quán như vậy với một cái quán là bán lẩu cay. Vâng, nếu mà đi ăn lẩu thì có những quán như vậy thôi. Ý là đồ ăn nó cũng kiểu như nhau, nhưng mà nó cũng có nhiều quán ấy, nhưng mà đồ ăn vậy vậy thôi. Mà em thấy quán này ok, với cả ý là mấy lần sang đây kiểu cái thái độ phục vụ của người ta ấy, cũng thích. Chứ còn thì mọi người đi, nếu đi Trung Quốc thì sẽ thấy là kiểu là bát đĩa thôi, bục với xong rồi như kiểu bắt thì mình không thích như vậy. Đến đây kiểu cứ vào một cái là mấy cô ai ý cô đã cười, giờ này ít người ấy, nên là mấy cô cũng đi ngủ thôi. Mình ăn giờ nó lỡ cỡ mà. Vâng, giờ cũng gần quá, tí nữa muộn muộn. 3 giờ, về 3 giờ đúng không? Vâng, cô đã niềm nở nên là thích 3 giờ. 4 giờ rồi, 3-4 giờ. Bên đây là 4 giờ, của mình còn 3 giờ. Chưa không ra trưa mà tối ra tối. Mình ăn nó lỡ cỡ quá. Giờ này người ta đang chuẩn bị để đói. Giờ đang ngủ chiều đó chị. Ngủ đến chiều ấy giờ. Đây là nó bán tới, cũng bán tới tối 10 giờ. Vâng, cũng bán đến 10 giờ, cứ hết khách thôi. Bạn đang giờ nó lỡ cỡ quá, thấy có một mình bao quán. Rồi, ăn đi. Có cái cũng được. Anh có ăn một đống thịt bò. Vâng, cả nhà mấy con ạ. Cũng ngon thì có kêu thêm không vậy? Bỏ vô. Chết, gà ghét ghét, để dày cũng được. Lấy đi. Sau cái mùi nước hầm đó, em có nghe mùi giống như là mấy cái mùi giống như kiểu mấy phá lấu lên. Phá lấu hả? Nó có nghe mùi sữa với cốt dừa á. Chắc thiếu tí cốt dừa đó. Thì nó nấu chung với lòng nên nó có mùi kiểu phá lấu.
Không húp nước cũng giống vậy. Mùi phá lấu không? Mùi phá lấu. Trong khi gói. Tiệm lẩu này mình thấy ngon đó. Nước lẩu màu sắc rất giống với lẩu collagen mà Hai Đi Lao hay một số quán lẩu chung bán ở Sài Gòn. Nhưng khi ăn thì cái vị nó rất giống với món phá lấu. Và người Việt ở đây gọi món này là lẩu sữa. 3 người ăn tốn hơn khoảng 1 triệu tiền Việt cũng được. Hiện tại mình đang ở trên con đường mà sầm uất nhất ở Đông Hưng nha. Buổi tối. Đồ ăn vặt cũng có. Đó, đoạn trong đó là khu vực đồ ăn vặt đó. Đó là khu vực đồ ăn vặt. Rồi ở đây rồi. Nó bán sinh tố nữa kìa. Tối về lạnh ha. Xe này có cái miếng trắng đằng trước. Miếng trắng gió đằng trước. Là cái bán mà đồ tốt, nói chung là đồ tốt mà giá cũng rẻ. Được cái bạn hướng dẫn viên ơi, bạn đó bạn chỉ. Nói chung mua đồ nam về khu này. Đó hồi mình kiếm coi có chỗ nào bán đồ rẻ rẻ tí không, mình coi coi. Là một tiệm trong viên nữa. Có món trà chanh giả tai. Nãy có quán trà sữa kia, có quán trà sữa nướng nữa. Trà sữa kem nướng đúng rồi. Cái hồi ghé rồi. Đào trà sữa nữa nè. Đường xá thì vậy đi nha, ít khi mà nghe tiếng vừa nó ít nghe tiếng kèn để nghe. Mà ít nghe thiệt, ít nghe không nghe đi liên tục. Cũng có mà không có. Đây nó có một cái khu đất như này dành cho xe máy, xe điện. Giờ cái khu này mô tô tiên tung车等khu chi. Lúc nào đậu cũng là có một cái khu vực đậu trước cái xe hơi. Nói chung là xe nhỏ được ưu tiên hơn ha. Trung Quốc đâu mà thấy qua bên Thái Lan cũng vậy. Xe nhỏ thì được qua đường, cũng nhường qua đường. Còn mình lại phải nhường cho người đi đường. Mà toàn bộ là chạy xe điện hết. Đây chỉ cần hiếm mới có xe máy lắm. Mà xe điện này mạnh lắm nha, mà nó êm đó nha. Đó. Như chiếc mình đang chạy nè, khá đẹp. Đúng rồi.
Ủa chụp hình ai chạy sai hay sao? Gửi xe bên kia rồi mình đi bộ đây cho nó dễ. Đi bộ mới ngắm được đường phố hơn, nãy chi xe nhanh quá đâu thấy được gì đâu. Bây giờ mình đi bộ để cho bạn nhìn xem xung quanh. Có Mỹ Xuân. Sinh tố, vẫn sinh tố. Dạng beef steak. Điếu hỏi. Đây nguyên một đường phố bán đồ ăn giặt luôn ha. Kìa, trà chanh giả tay. Đó, sườn tả liền muốn xả ra. Liền muốn xả. Trà nướng. Món này nè đang nổi nè. Thử không? Hả? Em muốn thử hả? Con này mà. Chứ cơ đâu? Ở đây món có trứng trà sữa nướng. Cái trà sữa nướng nha. Trà sữa nướng đang nổi tiếng. Mà giờ mình khác quá, chứ mình uống trà chanh giả tay thôi. Sữa rang hoa hồng cổ. Sủ tà chứ cơ. Sủ tà liên mẫn chưa? Liên mẫn chứ bà. Dạ. Cái này cơ. Uống thử đi, trà sữa nướng. Dạ này uống trà sữa nướng. Rồi nó nóng đi. Một người uống lạnh, một người uống nóng. Trà sữa nướng gì hoa hồng cổ vậy. Hoa hồng. Uống thử đi, ngon không? Thấy sao? Dướng cái gì trong đây đó? Chắc mấy cái hạt á. Còn nóng quá. Nóng chưa xong nóng. Cái cốc này giữ nhiệt nữa không? Nó thơm nhưng mà nó không có ngọt nha. Nó thơm nha, thơm thiệt, nó thơm thiệt nhưng mà nóng quá. Hồi nãy em nói là làm chua thì là chua thiệt á nha. Trà chanh giả tay. Trà chanh giả tay Quảng Đông. Hot gần ở Việt Nam, giờ là đưa ở bên Trung Quốc luôn. Uống bên Trung mới giống hả? Biết giống hay không? Có uống qua đâu biết giống hay không? Không phải, đầu ý là la. xuất phát từ Trung Quốc rồi mình uống ở Trung Quốc là giống 100% rồi. Chưa chắc nha. Nó ở vùng miền này nhưng mà sang vùng miền khác nó thì lại thay đổi rồi. Giờ đợi đồ nướng. Rồi nó thơm. Thơm không? Cái chanh Trung Quốc thơm hả? Trên mạng người ta nói là cũng thơm á. Mà em uống vô em thấy nó thơm thiệt. Rồi trà sữa được không? Trà sữa nướng nè.
nó không có ngọt, nó nhạt mà nó béo. Trời là anh uống này là hợp lý rồi chứ gì. Đúng rồi. Anh uống cái này là hợp lý rồi. Thử miếng đi, nó thơm á. Đây đồ tới nè, đồ tới nè. Ăn tới rồi. Rồi nó đựng trong một cái cốc. Ừ. Lấy từng cái ra ăn nè. Thì- Em lấy bắp, em đèn với từng bắp. Thơm à. Thơm nè. Thơm không? Y như nó. Bỏ gì vô nướng nữa. Cái mùi vị này quen nha. Cái mùi vị này giống như là mấy cái mà mình ăn với mấy cái bịch bánh á, bánh nát á, bánh chung, bánh Mấy cái snack của chung nó hay có mấy cái mấy cái gia vị giống nha. như ngũ dưa hương vậy. Đó, đây là một cái xiên bắp nhiều cây lắm. Hồi nãy một cọc là nó bán em một cọc như là 5 tệ. Một cọc. Một bó. Một cọc. Biết hồi lọn ngôn ngữ luôn. Nhìn là Lọn ngôn ngữ luôn. lại ngôn ngữ rồi. Nè. Loạn ngôn ngữ. Loạn ngôn ngữ rồi cái loạn ngon ngữ. Biết hồi nói không biết mình nói gì luôn. Nè. Loạn ngon rồi. Ăn thử đi. Ok. Ủa? Ăn là lẹ dữ vậy? Ừ. Y chang như cái vị luôn. Cái vị mà cái bánh nát mà nó có gia vị giống gì không á? Mình hiểu rồi. Ừ. Hôm bữa mình đi Malaysia cũng mua cái đồ ăn giả nó cũng có cái vị cay cay que que nha. Nó tẩm cái gia vị là giống như là nói chung là cái kiểu giống ngũ dưa hương nhưng mà không giống lắm. Nên là cái gia vị của bên Trung Quốc hay tẩm ra hay ướt. cái gia vị đặc trưng luôn hả? Ừ. Ăn thử xiên thịt đi. Ăn nãy giờ rồi. Không cái này xiên thịt mà. Ừ. Nè bây giờ Ăn thử cái rau bạch tuộc coi. Một rồi. Nhưng mà nói chung cái nước cùng một loại gia vị nên ăn là giống nhau hết á, dù nó là bạch tuộc với kia. Đây có bạch tuộc, rau bạch tuộc. Ừ. Mà ăn bắp ngon quá. Ừ. Ăn ngon. Bánh nấm này ngon. Hay. Ăn đồ nước uống trà sữa. Ăn đồ nướng uống trà chanh. Đồ la. Mà thịt anh thấy cũng ngon lắm. Thịt đúng không? Anh thấy là bắp với rau mực được không? Với rau bạch tuộc chứ rồi. Có rau mực luôn. Nhưng mà mình kêu là rau bạch tuộc. Sao bắp như vậy? Không thích ăn bắp hơn. Nếu một bó bắp xuyên bắp vậy nhiêu? 5 tệ. Phải không? Đúng rồi. Đó rồi. Nữa. Mà tổng này là 25 tệ. Mình vừa có bắp, vừa có thịt, vừa có 25 rau tệ là bạch tuộc. 25 tệ tiền Việt Nam là 90.000. Cái ly này 90.000. À. Tại mình ăn mình không để ý giá và tiền Việt tiền Trung mới nhiều rối. Nhưng mà lúc bấm máy ra mới thấy là 90.000 cho một cái ly này. 90.000 cho ly này cũng Cũng tạm thôi. tạm mà. Hay không biết. Cũng 90.000 chắc mình ăn được. Ở bên mình thì chắc ăn được mấy xiên thịt à.
Nhưng mà mình vô trong Hồ Thị Kỷ ăn cũng nhiều đồ ăn ngon á. Không, một xiên của mình bên mình cũng 10k rồi, có chỗ 15k, có chỗ mắc hơn thì 20-30. Một xiên bình thường thì cũng 10k rồi. Mà ở đây nó bán một bó luôn. Nhưng mà bó nó chút Đúng rồi, chút đồ ăn thôi. không có chất lượng như mình nè. Đây là một cái gì nè. Bữa mình ăn cái Hồ Thị Kỷ không? Một bó là 35.000. Một bó rau mực á. Đúng rồi. Bó phải là 10 cây có nha. 10 cây. Đây chắc cũng 10 cây á. Ăn rau mực ở Hồ Thị Kỷ nó ngon á. Cái ngon. Ngon. Cái đợt mình ăn ở Hồ Thị Kỷ rau mực đó nó chiên theo không biết nó tẩm ướp theo cái kiểu nước nào ấy. Mà ngon. Còn ở đây nó có một gia vị thôi. Tối thích nhất là đi ăn vòng vòng vậy không? Đi ăn đường phố á. Thích ăn đường phố. Ngon hơn là mình đi ăn ở mấy nhà hàng. Nhà hàng thì chưa đây mình cũng ăn rồi. Ăn lẩu no rồi, giờ ăn tí giặt thôi. Ngồi mới ngắm được đường phố. Nên mọi người có đi sang Trung á, cứ ra mấy cái hàng ăn giặt nè, ăn nó thấy nó được hơn. Ồ, làm như Trung chỗ nào cũng như chỗ nào vậy. Biết rồi, nhưng mà ý là muốn thưởng thức mấy món ăn á thì ra mấy cái hàng ăn giặt này á mình sẽ thấy là nó ăn được hơn là trong nhà hàng, đúng không? Muốn ăn thử món đồ Chắc gì ăn được hơn. Ăn đường phố thì nó vui hơn, không khí vui hơn. Ngồi ăn cũng tự Cho nhiên ăn hơn. lên. Thích quán nào mình ngồi lại ăn thôi. Để mới quay cũng ít người nhìn hơn. Không phải cũng nhiều người nhìn, ngoài đường có nhiều người nhìn đó. Nó đỡ ngại không? Đặt máy quay ở trong mấy cái tiệm với nhà hàng bị nhân viên nhìn hoài thấy cũng ngại. Bông hồng. Biết phải là giỏ thứ hai không nữa. Ít người hơn. Vắng. Thứ bảy chủ nhật có lẽ đông hơn, tại đoàn khách du lịch người ta đi á, đi theo đoàn đó, mình đi lẻ không thấy bao nhiêu người. Rồi đi vào thứ hai nữa chứ. Vậy là mình là người mua cuối cùng rồi. Hàng quán này là nó đóng cửa luôn rồi. Người ta dọn rồi. Người ta dọn luôn rồi đó. Người ta chạy xe đi luôn. Người ta để bàn lại ta. Ta goodbye mình luôn rồi. Người ta dọn hàng á, mấy giờ em? 10 giờ chưa? Chắc người ta dọn hàng á. Tí đang bán giấy chân dọn đi hết rồi. Mấy chiếc dọn luôn, mà giờ mấy có 9 giờ mấy? 9:20 là tiên nhiều người ta dọn hàng bỏ đi. Tự nhiên đang ăn cái anh kia anh tắt đèn xe xong anh dọn đi là trời ơi làm không biết gì luôn. Xong rồi ăn xong rồi không biết dọn dẹp làm sao luôn. Cái chị cái bên bán cái hào vậy thôi cứ để đó đi không sao hết, tôi chỉ dọn cho. Ở trà sữa nước này ngon nha, thơm nè, không có ngọt, có thể nó là lạc luôn á.
Ai Kim Hưng chạy tranh giả tay. Chưa chạy giả tay đã rồi, uống thấy lạnh. Chạy giả tay này đây 8 đồng. 8 đồng này bấm máy là mình tính nè, phải tầm 29.000 tiền Việt mình. Còn cái này là 13 đồng là phải tầm 40 mấy ngàn tiền Việt mình. Qua coi đồ không đó. 46.000. Trà sữa nướng á. Ngon, cái trà sữa nướng ngon. Mà thời tiết đang nóng lạnh như vậy nữa. Thời tiết đang lạnh như nữa, uống cái nóng nó vừa ngon á. Lạnh đó nó khô cái môi. Giờ mua một cô quần áo hả? Sao nói đi coi đôi giày cho bán giày đứa to gì kia. Coi đi. $19 cho em. Được 2 món, một cái quần, một cái áo. Sale hả? Hết nhiêu? Hết 88 tệ. 88 tệ. Quần nhiều vậy? Quần 59 tệ. Còn áo là 29 tệ. Ý. Vậy hả? À đúng rồi. Giờ đi coi có nào mà sale mình hốt. Sale mình hốt. Cái quần một cái áo là 88 tệ là đủ tiền để đủ đồ ăn Tết rồi. Đủ đồ ăn Tết rồi. Ở này sale nhiều nha. Ừ. Vậy hả? Ê, thử cái tiệm đó đi. Nãy Cái tiệm đút to. Đây, đi ra đi vô là thêm một phần nữa. Quá trời xe. Không cầm lòng được mua đôi giày. 119 tệ. Không, đôi giày đẹp á. Đẹp ha. Mở ra thử coi coi. Thử nhãn hiệu này coi làm sao. Nhãn hiệu nội địa của Trung Quốc. Và cái màu đẹp. Cái màu mang vô cái màu dễ thương. Màu cà phê. Tai trắng. Cái hồng quá đẹp. Để ngược lại rồi. Rồi, nè mấy cái xe mà bán đồ ăn nãy ta đẩy ta bỏ đi đâu ra ngoài nè. Đang dưới chân cái ta chạy đi đâu nè. Là mấy người ta đẩy cái đường lớn người ta bán. Bây giờ nhiều xe hơn. Giờ nè nhiều xe hơn. Đó, cũng đông luôn. Đông hơn. Đúng rồi, hồi nãy ở trong cái đường hẻm, bây giờ ta dọn ra ngoài hết. Mà cũng nhiều hơn hồi nãy. Không, càng tối càng nhiều đồ ăn hơn. Càng tối càng nhiều hơn. Rồi 9 giờ mấy, gần 10 giờ rồi đúng không? Có chiếc hộp dịch lộn Việt Nam đấy nè. Có người gánh nữa nè. Kế bên có người gánh. Tối người ta cũng mở mấy hàng quán gì nè. Đó. Mở lưới ra ngoài đường luôn. Mấy cái xe xanh xanh mà mấy bạn thấy đó là xe điện đó. Xe điện công cộng. Ai có WeChat hay là mấy cái QQ á là quét mã đó. Đúng rồi. Để thanh toán thuận tiện, tại vì mình có điện thoại đồ này nọ, cái là tích một cái là thanh toán rồi. Không cần phải đem tiền mặt. Bây giờ em muốn ăn cái gì vậy? Muốn ăn đậu hũ thúi nhưng mà em cảm thấy đau họng quá. Sao nên ăn không nữa? Thôi đừng có ăn. Đau họng thì mình mới ăn đồ không, sau đó thúi miệng nữa.
cái đậu hũ thúi đây cái mùi nó không có nồng như Đài Loan. Cái kiểu của Đài Loan nó hôi mà nó nồng lắm.原来是这样。但是它那边没有这样黑色，但是白色对了。那黑色是怎么样？Mà cái đen này nó mới hôi à? Không có hồi nhưng mà nó có chút xíu hơi nồng tí thôi, nhưng mà đứng sáng thì mình mới nghe cái mùi hơi nồng nồng thôi. Còn của Đài Loan á, em đứng xa xa em đã nghe mùi nó rất là hôi, mà mình nói từ hôi cũng hơi bị kỳ nhưng mà nó khó chịu hơn. Không có hôi, anh nói thiệt, đúng rồi. Hồi nãy lúc mà người ta chiên nó vẫn còn nghe mùi hơi thum thủm nhẹ nhẹ tí thôi. Không, vẫn có nhưng mà nó không khó chịu. Nhưng mà lúc mà giờ người ta trộn thêm những cái khác vô, như nước súp nãy người ta có trộn nước súp nè, rồi mấy cái gia vị khác vô thì hầu như bây giờ nó thơm chứ không có hôi. Mà vừa kia đậu hũ thúi. Đây coi thử miếng thôi. Em ăn thử đi, em ăn thử đi. Thôi không? Thôi cái miệng không? Hồi nãy chị đi nói là nó không có, bản thân của cái này nó không có hôi, nó làm từ đậu nành mà. Đậu hũ làm từ đậu nành, ảnh chị nói lên men cũng có hôi. Không có khó chịu gì luôn á. Cái hộp này hộp 7 đồng. Tại vì mình không biết là ăn được hay không. Khoảng tầm 25.000 đó. Mình mua cái hộp nhỏ thôi. 25.000. Ăn thử cái vị thôi. Nhưng mà cái đậu hũ nó màu đen nha. Lạ quá lạ. Không biết sao cái đen như cục than á. Anh nghĩ có ngâm nước cho. Ngày nay mà bà nói cô không nói rõ đâu, không nói rõ bí quyết cho mình đâu, chỉ nói là do cái bản thân của cái mẫu này nó không có hôi. Mà lỡ mình học bí quyết rồi y chang vậy bán làm sao, đúng không? Đúng rồi. Ai cũng vậy thôi, phải giấu nghề chứ. Mà thật sự cái món này ăn cũng được. Được, nó không có hôi mà đã nói rồi. Mà nói về độ ngon em thấy là cũng bình thường. Không phải là ngon lắm. Không, nhưng mà nó lạ cái hình dáng thôi. Màu đen á, lần đầu tiên anh thấy đậu hũ màu đen. Đúng rồi. Mà cái nước này không biết là nước gì đó, thấy chan canh nhá. Nước súp á, mà cái em hấp thử nước súp coi. Giống mình uống nước canh nữa. Hơi. Không biết nước canh, mà nước súp là canh này canh gì? Cái mùi vị nó không rõ lắm nhưng mà có bắp, hình như có bắp ở dưới hay sao á. Ủa, hình như không phải bắp, nó giống như đậu vậy. Đậu rồi giống như chiên giòn vậy. Kỳ ha. Bất ngờ quá. Surprise. Cái đậu giống như đậu Hà Lan vậy. Giờ mình lên xe để đi Trúc Sơn. Đây xe buýt điện nha. Ngày thứ hai mình đi tham quan ngôi làng cổ Trúc Sơn, gần thành phố Đông Hưng, một ngôi làng nhỏ của người Kinh từng sống. Hình như nhà phục dẫn hết rồi. Thực ra ở đây cũng không có gì quá đặc sắc, ngoài việc kiến trúc cổ của nó vẫn còn được bảo tồn. Bên trong có một kiến trúc rất đẹp và một số mô hình về hoạt động hàng ngày của người Kinh xưa ở đây thì không có gì đặc biệt nữa. Người ta có đảo Sa Trùng nữa hả? Đây ngoài đây là biển mà. Bao giờ cặn nước không? Hầu như bây giờ đó cũng không có ai ở đây đâu.
Điều mình thấy hay là việc họ bảo tồn một số di tích lịch sử rất tốt như cột mốc số 0 do ông Lý Thụ Đồng bị quan chứng giữ biên giới Trung Quốc thất lên và sau này được lồng kiến cẩn thận. Sau khi tham quan xong thì tụi mình đã quay về trung tâm thành phố để về lại Việt Nam. Và chuyến đi xuyên biên giới của tụi mình bằng cửa khẩu Móng Cái qua Trung Quốc đã tốn hơn 7 triệu cho 2 người trong 2 ngày 1 đêm, chưa bao gồm tiền mua sắm. Mình đã có một trải nghiệm khá ổn tại đây, nhưng nếu các bạn muốn sang đây du lịch thì chi phí này mình thấy không hợp lý lắm. Vì tụi mình phải trả 2 triệu 300 ngàn cho một người, bao gồm làm giấy thông hành, mướn khách sạn, mướn một xe điện và có một hướng dẫn viên du lịch nhưng không bao ăn. Điều này là bắt buộc vì chính sách mới của Trung Quốc không cho phép sử dụng giấy thông hành du lịch tự túc, buộc đi tour, mà tour này có 2 người, chi phí bị đổi lên cao. Nếu đi nhóm đông hơn chỉ 1,6 triệu nhưng không tự do cho lắm. Theo các bạn, chi phí cho chuyến đi như vậy có đáng không?